Nhân vật chính của bộ phim là một cô gái trẻ tên Angela. Cô có một người anh trai là Jackson, cùng bạn gái của anh ta là Beth. Ngoài ra trong nhóm còn có một cậu thanh niên quay phim tên Elliot. 4 người bọn họ là những thợ săn ma chuyên nghiệp, nổi tiếng với khả năng trừ tà và xua đuổi bất kỳ hồn ma nào đang quấy nhiễu gia chủ. Hôm đó cả nhóm đến nhà một người đàn ông tên Frank. Vợ ông ta vừa mới qua đời cách đây không lâu, để lại ông cùng đứa con gái nhỏ Suzy. Kể từ sau cái chết của vợ, Frank liên tục nghe thấy những âm thanh kỳ lạ, kèm theo những bóng đen thoát ẩn thoát hiện trong nhà. Người đàn ông nghi ngờ vợ mình đã trở về để ám lấy hai bố con ông ấy. Jackson nghe xong thì tự tin nói rằng sẽ giúp xua đuổi hồn ma, sau đó nhanh chóng cùng 3 người trong nhóm chuẩn bị dụng cụ. Frank không hề hay biết tất cả chỉ là một màn lừa đảo, cả nhóm không hề có năng lực trừ tà. Bọn họ chỉ đơn giản dùng một vài trò bịp nhằm lấy tiền của những người nhẹ dạ cả tin. Jackson là kẻ đứng sau toàn bộ kế hoạch, anh ta đang nợ nần chồng chất và cần một số tiền lớn để trả nợ. Jackson vì thế đã mang danh tiếng của người mẹ quá cố, người từng là một nhà ngoại cảm nổi tiếng, để quảng cáo cho khả năng tâm linh của hai anh em bọn họ. Mỗi phi vụ đều được chuẩn bị bài bản. Elliot sẽ là cameraman, trong khi Angela đóng vai thầy trừ tà. Ở phía hậu trường, Jackson cùng cô bạn gái Beth nhận nhiệm vụ điều khiển thiết bị, giúp tạo ra âm thanh và những tiếng thì thầm, như thể là có ma thật ở hiện trường. Angela sau đó sẽ giả vờ nói chuyện với hồn ma và cố gắng giải thoát linh hồn cho nó. Frank hoàn toàn không hay biết bản thân bị lừa, nghĩ rằng hồn ma vợ mình đã được siêu thoát nên liền trả một khoản tiền công hậu hĩnh cho nhóm. Thế nhưng ngay khi xong việc chuẩn bị rời đi, Angela nhìn vào những con ma nơ canh đặt ở góc phòng, bỗng cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Ngay khi cô vừa tiến lại gần, hồn ma người vợ đã mất của Frank bất ngờ xuất hiện lao đến, khiến Angela giật mình ngã quỵ xuống đất, máu mũi cũng lập tức tuôn ra. Tối hôm đó, cả nhóm kéo đến một quán bar để ăn mừng sau một phi vụ thành công. Jackson tiếp tục tranh thủ lấy danh tiếng của mẹ để quảng cáo cho nhóm, và điều này khiến Angela vô cùng khó chịu. Mẹ của bọn họ trước đây từng trải qua một cuộc đời bi kịch, luôn nhìn thấy những ảo giác đáng sợ và phải sống những ngày cuối đời ở bệnh viện tâm thần. Sáng hôm sau, Angela vừa ngủ dậy thì nhận được cuộc gọi từ một người phụ nữ lạ. Bà ta bảo rằng nhà của mình dạo gần đây liên tục có tiếng trẻ con la hét lúc nửa đêm, cầu xin nhóm của Angela đến giúp đỡ. Thế nhưng khi nghe đến tên địa chỉ, gương mặt của cô gái lập tức thay đổi. Đó là một trại trẻ mồ côi, nơi từng xảy ra một vụ thảm sát, khiến 3 đứa trẻ tử vong một cách đầy ghê rợn. Linh cảm có điều chẳng lành, cô gái lập tức từ chối lời đề nghị. Angela sau đó dành chút thời gian để đến trường đại học. Dạo gần đây cô liên tục cúp tiết, thành tích học tập ngày càng sa sút, còn bị hiệu trưởng cảnh báo sẽ đuổi học nếu không chịu cải thiện. Trong lúc đang nói chuyện, cánh cửa phòng đột nhiên mở ra. Angela chết lặng khi nhìn thấy một người đàn ông với cơ thể đầy máu bước vào. Ngay sau đó mũi của cô gái lại chảy máu giống hệt lần trước. Angela lo lắng bèn lập tức đến gặp ông ngoại để hỏi về quá khứ năm xưa của mẹ mình. Ông ta kể rằng trước đây, mẹ của Angela cũng thường xuyên nhìn thấy những hồn ma và mỗi lần như thế mũi của bà ấy lại chảy máu. Nghe những lời này khiến Angela vô cùng lo lắng, cho rằng bản thân có thể đã thừa hưởng năng lực từ bà ấy. Trở về nhà, cô gái phát hiện gương mặt của Jackson đầy những vết thương. Thì ra anh ta vừa bị bọn côn đồ chặn đường đánh đập vì chưa trả hết khoản nợ còn thiếu. Jackson tức giận hỏi Angela vì sao lại từ chối khách hàng lúc sáng, trong khi anh ta đang rất cần tiền. Angela bảo rằng cô cảm thấy trại trẻ mồ côi kia có điều gì đó bất thường, thế nhưng Jackson không hề quan tâm. Điều duy nhất anh để ý là số tiền khổng lồ mà người phụ nữ kia hứa sẽ trả cho họ. Beth cảm thấy mệt mỏi với cuộc sống lừa đảo này nên muốn bỏ lại tất cả để chuyển đến London sinh sống. Jackson cố ngăn cản và hứa rằng đây sẽ là phi vụ cuối cùng. Sau khi nhận số tiền này, anh ta sẽ trả hết nợ và làm lại từ đầu. Đêm hôm đó, Angela đang ngủ thì nghe thấy một tiếng động lạ dưới bếp. Cô gái từ từ bước xuống, phát hiện mẹ mình đang đứng trước mặt. Điều đáng sợ là đôi mắt bà ấy đã biến mất, chỉ còn lại 2 cái lỗ đen sì. Angela giật mình tỉnh giấc, nhận ra chỉ là cơn ác mộng. Sau khi lấy lại bình tĩnh, cô gái bước xuống nhà và bảo Jackson rằng mình sẽ nhận vụ điều tra ở trại trẻ mồ côi. Nghe vậy anh ta vô cùng vui mừng, liền nhanh chóng gọi cả nhóm thu xếp đồ đạc để lên đường. Sau một ngày dài trên xe, bọn họ cuối cùng đã đến được trại trẻ mồ côi. Một ông lão tên Victor là quản gia, đến mở cổng và đưa mọi người vào bên trong. Cả nhóm sau đó gặp được một người phụ nữ tên Green, cũng là chủ nhân của trại trẻ. Bà ta kể rằng trước đây nơi này do chồng mình quản lý, nhưng kể từ sau khi ông ấy qua đời, mọi thứ cũng dần trở nên tồi tệ. Đỉnh điểm là khi vụ án mạng xảy ra cách đây 15 năm, khiến 3 đứa trẻ trong cô nhi viện thiệt mạng. Bà Green sau đó đưa ra hình ảnh của 3 đứa trẻ, bao gồm Missy, Tammy và Claire, cùng với gã hung thủ đã giết bọn chúng, không ai khác chính là Herman, đứa con trai lớn của bà. Hắn ta sau đó đã bị cảnh sát bắt giữ, và việc này khiến người phụ nữ vô cùng đau buồn, không hiểu lý do vì sao con trai mình lại làm vậy. Không chỉ giết chết bọn trẻ, Herman còn dùng chỉ và kéo để may chặt miệng của chúng, khiến cảnh sát và phóng viên lúc bấy giờ gọi hắn là một con quái vật. Sau khi đã tạm thời nắm bắt được tình tiết, Angela hỏi bà Green về những hiện tượng lạ xảy ra gần đây. Bà ta bảo rằng ban đầu chỉ nghe tiếng trẻ con cười đùa, nhưng sau đó mọi thứ dần trở nên đáng sợ, những tiết la hét thất thanh và gào khóc mỗi đêm, khiến bà ta không thể nào yên giấc. Sau khi nghe xong câu chuyện, cả nhóm bắt tay vào chuẩn bị kế hoạch như mọi khi. Elliot lắp đặt máy quay, Beth bố trí hệ thống âm thanh và Angela vào vai nhà ngoại cảm.
Trong lúc cả nhóm đang bàn bạc thì riêng Angela lại cảm thấy nơi này có gì đó bất thường. Khi đang đứng chỗ cầu thang, chợt cô nhìn thấy bóng một đứa trẻ lướt ngang qua, ngay sau đó máu mũi của cô gái lại chảy. Angela lập tức đi vào nhà vệ sinh, bỗng nghe thấy tiếng thì thầm vang lên gần đó. Cô từ từ bước đến mở cửa từng căn buồng, nhưng không thấy gì bất thường. Chợt đằng xa có bóng một đứa trẻ chạy ngang qua. Angela vội đưa Elliot vào một căn buồng gần đó để trốn. Thế nhưng khi quay đầu lại, trước mặt cô là một đứa trẻ với phần miệng bị khâu kín lại với nhau. Angela vừa nhìn thấy thì lập tức ngất xỉu. Đến khi tỉnh lại, đã thấy cả nhóm đang vây quanh mình với gương mặt lo lắng. Cô gái vội trấn an bảo rằng mình không sao, yêu cầu bọn họ mau bắt tay vào công việc. Sau khi chắc rằng mọi thứ vẫn ổn, Jackson cho tiến hành kế hoạch như đã bàn bạc. Bà chủ nhà tò mò hỏi về cách bọn họ trừ tà. Jackson lập tức tuông ra một tràng những từ ngữ cao siêu, nhưng thực chất là hoàn toàn do anh ta bịa đặt. Mặc dù vậy, trong ánh mắt của bà Green dường như đã nhìn thấu rằng màn trừ tà này chỉ là một trò bịp. Về phía Angela, đang cùng Elliot tiến vào khu vực bị ma ám trong căn nhà. Cô gái gọi tên 3 đứa trẻ đã chết năm xưa, sau đó đi vào căn phòng trên tầng áp mái, nơi từng là phòng ngủ của bọn chúng. Lúc này bỗng có tiếng nhạc vang lên đâu đó, tuy nhiên dường như chỉ Angela là có thể nghe thấy. Cô gái đi theo âm thanh, chợt phát hiện hồn ma của Tammy, một trong 3 đứa trẻ đã chết năm xưa đang đứng trước mặt. Nó dẫn cả hai đi thẳng về khu nhà phía đông, cũng chính là nơi bà chủ nhà căn dặn không được bén mảng tới. Nhìn thấy sự việc, bà Green lập tức trở nên căng thẳng, yêu cầu Jackson gọi bọn họ quay lại. Thế nhưng Angela hoàn toàn phớt lờ lời cảnh báo. Ngay khi cả hai tiến sâu vào dãy hành lang, sàn nhà dưới chân Elliot bất ngờ đổ sập, khiến cậu ta rơi thẳng xuống tầng hầm bên dưới. Jackson vội chạy tới kiểm tra, nhìn thấy chân của Elliot đã bị thương nặng và cần được đưa đến bệnh viện gấp. Mặc dù vậy, anh ta vẫn nghĩ đây chỉ là một sự cố nhỏ, muốn cả nhóm tiếp tục kế hoạch vì sợ sẽ làm hỏng phi vụ. Tuy nhiên Angela kiên quyết đề nghị phải cứu Elliot trước. Cả hai sau đó dùng một chiếc thang để xuống tầng hầm. Tại đây họ bắt đầu để ý đến những điều bất thường. Các bức tường xung quanh đều viết đầy những dòng chữ cầu cứu, dưới sàn nhà thì có vô số những món đồ trẻ em bị vứt ngổn ngang. Angela lập tức nhận ra 3 đứa trẻ năm xưa từng bị nhốt ngay tại tầng hầm này, nghi ngờ bà chủ nhà cũng có liên quan đến vụ việc. Cô gái sau đó tiết lộ sự thật cho Jackson rằng bản thân có năng lực nhìn thấy những hồn ma và đã được một trong số 3 đứa trẻ đưa đến nơi này, chứng tỏ chúng muốn cô vạch trần vụ việc ra ánh sáng. Jackson không tin những gì em gái nói, khuyên cô nên tiếp tục kế hoạch ban đầu để lấy tiền. Thế nhưng Angela kiên quyết từ chối, bảo rằng nơi này đã xảy ra một vụ thảm sát kinh hoàng và cô không muốn tiếp tục màn lừa đảo này nữa. Sau khi đưa Elliot rời khỏi tầng hầm, Jackson đã một mình đến gặp bà Green, thông báo rằng họ sẽ tiếp tục làm lễ trừ tà. Thế nhưng người phụ nữ thẳng thừng tuyên bố rằng đã biết bọn họ là những kẻ lừa đảo ngay từ đầu, yêu cầu cả nhóm rời khỏi nơi này ngay lập tức. Bà ta sau đó còn đổ lỗi cho 3 đứa trẻ đã chết năm xưa, cho rằng chính chúng đã khiến con bà trở thành ác quỷ, còn khẳng định rằng con trai mình hoàn toàn vô tội. Nghe những lời này khiến Jackson nhận ra Angela đã đúng, bà chủ nhà thực sự có liên quan đến vụ án mạng. Anh ta lập tức gọi cho Beth, yêu cầu cô gái thu dọn đồ đạc rời khỏi đây. Thế nhưng khi quay lại phòng đặt thiết bị, Jackson phát hiện Beth đã biến mất, đồ đạc xung quanh ngổn ngang như thể vừa xảy ra một trận ẩu đả. Đúng lúc đó hồn ma của Tammy bất ngờ xuất hiện trước mặt, khiến Jackson vô cùng kinh hãi, khi đến cả anh cũng bắt đầu có thể nhìn thấy được chúng. Lúc này Angela gọi đến, bảo anh ta quay lại để giúp đưa Elliot đến bệnh viện. Trên đường rời đi, bọn họ tìm thấy sợi dây chuyền của Beth rơi ở hành lang, xung quanh còn có cả vết máu. Linh cảm đó đều không lành, Jackson quyết định một mình ở lại để tìm bạn gái. Anh ta sau đó đi sâu vào trong ngôi nhà, nghe thấy âm thanh vọng ra từ kho chứa đồ tầng trên. Khi bước lên kiểm tra, đập vào mắt là Beth với cơ thể bị thương nặng, miệng bị khâu kín giống hệt 3 đứa trẻ năm xưa. Jackson nhận ra chính bà chủ nhà là kẻ đứng sau chuyện này, liền lập tức gọi cho Angela đưa mọi người ra ngoài xe, sau đó nhanh chóng lăn bánh rời khỏi cô nhi viện. Trên đường đi, anh ta bỗng nhìn thấy một đứa trẻ đang đứng ngay giữa đường. Nghĩ rằng chỉ là hồn ma, Jackson nghiến răng đâm thẳng vào nó. Thế nhưng đó thực chất lại chính là ông quản gia Victor. Vụ tai nạn khiến chiếc xe mất lái, đâm thẳng vào gốc cây ven đường. Angela ngất xỉu do bị chấn thương vùng đầu, trong khi Beth thì văng khỏi cửa kính. Do vết thương quá nặng nên cô gái đã qua đời sau đó. Jackson chưa kịp đau buồn thì bất ngờ từ đằng sau, một gã đàn ông lạ mặt xuất hiện đánh lén khiến anh ta gục ngay tại chỗ. Đến khi Angela tỉnh dậy, nhìn thấy Elliot bị thương nặng, trong khi anh trai mình thì đã biến mất. Cậu thanh niên cố cảnh báo rằng kẻ tấn công họ chính là Herman. Hắn cũng đã bắt Jackson về lại chỗ cô nhi viện. Cô gái nghe xong, lập tức quay ngược về đó để cứu anh trai. Trong khi đó ở chỗ Jackson, lúc này đã bị hai mẹ con bà chủ nhà trói chặt. Sự thật dần hé lộ rằng bà Green mới chính là kẻ sát nhân thực sự, đã sát hại 3 đứa trẻ năm xưa. Bà ta trước đây từng bị chính mẹ ruột của mình bạo hành, dẫn đến những suy nghĩ lệch lạc méo mó. Theo lời người phụ nữ, bà ta giết 3 đứa trẻ vì chúng không biết nghe lời, còn khâu miệng chúng lại để chúng bớt ồn ào. Nói xong bà Green dùng kiềm bẻ từng chiếc răng của Jackson, sau đó mang ra cây kéo và một cuộn chỉ, bắt đầu khâu miệng của anh lại như cách đã làm với những nạn nhân trước đây. Người phụ nữ còn tận tình hướng dẫn cho Herman từng bước để mong con trai có thể nối nghiệp mình. Về phía Angela lúc này vừa đến trước cửa cô nhi viện, bỗng nhìn thấy hồn ma của Tammy đã đứng chờ sẵn.
Nó bước vào bên trong như thể muốn cô gái đi theo mình. Angela sau đó đi đến một căn phòng, chính là nơi 3 đứa trẻ bị thảm sát năm xưa. Xung quanh vẫn còn những món đồ mà bà Green dùng để tra tấn. Trong lúc còn đang bàng hoàng, bất ngờ Herman từ đằng sau lao đến tấn công, khiến cô gái ngay lập tức ngất xỉu. Angela sau đó tỉnh lại, phát hiện bản thân cũng bị trói ngay bên cạnh Jackson. Cô gái không khỏi hoang mang khi thấy miệng anh trai mình lúc này đã bị khâu kín hoàn toàn. Bà Green sau đó từ tốn bước đến, định sẽ khâu luôn miệng của Angela lại với nhau. Thế nhưng đúng lúc đó Elliot bất ngờ lao ra, yêu cầu bọn chúng dừng tay. Herman lập tức xông đến định khống chế cậu thanh niên. Trong lúc hai bên giằng co, Elliot bỗng rút ra một thanh gỗ nhọn đã giấu sẵn, đâm một nhát vào bụng khiến gã đàn ông gục ngay tại chỗ. Nhìn thấy con trai bị thương nặng khiến bà Green hoàn toàn suy sụp, bà ta điên cuồng cầm dao lao đến chém vào người Elliot để trả thù. Trong lúc nguy cấp, Angela bỗng phát hiện hồn ma 3 đứa trẻ năm xưa đang đứng trước cửa. Cô tuyệt vọng cầu xin chúng hãy giúp đỡ mình. Ngay lập tức cả ba đồng loạt hét lớn, tạo thành một âm thanh chói tai khiến bà chủ nhà vô cùng đau đớn. Tranh thủ thời cơ, Angela tự cởi trói cho mình, sau đó cầm vật nhọn xông đến đâm một nhát vào cổ người phụ nữ, chấm dứt tất cả tội ác mà bà ta đã gây ra. Sau khi người phụ nữ gục xuống sàn, linh hồn của 3 đứa trẻ cũng từ từ tan biến, như thể chúng cuối cùng đã được giải thoát. Angela sau đó vội đến ôm lấy Elliot. Cậu thanh niên dù bị thương nặng nhưng may mắn vẫn còn sống. Cô gái chạy ra ngoài đường định tìm người giúp đỡ, nhưng vô tình lại gặp được Jackson đang đi phía trước. Anh ta bảo rằng mình đang tìm Beth, nhưng vẫn chưa thấy cô ấy. Lúc này Angela mới đau đớn nhận ra, người cô đang thấy trước mặt chỉ là hồn ma của Jackson. Cô gái gục xuống giữa đường mà khóc nức nở. Lúc này có một chiếc xe vô tình chạy ngang qua. Một cặp vợ chồng bước xuống và nhanh chóng đưa Angela đến bệnh viện cấp cứu. Cuối phim, Angela và Elliot đều đã may mắn sống sót. Cậu thanh niên cũng đã dũng cảm nói lời tỏ tình với cô gái. Mặc dù đã thành công vượt qua nguy hiểm, thế nhưng ánh mắt của cả hai cho thấy những gì họ trải qua sẽ mãi mãi trở thành vết thương không thể xóa nhòa. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.